noodle súp. Okay, I give you 300. Buy now for me. No. 300, okay. No, I don't want it. You don't want, why you buy again? I asked. You ask, you don't buy again. I don't want it. Oh, okay, là 250, okay. Ê, 250, okay. Đàn ông mà bị đè đầu á, ăn bao giờ thường. Hai, xem thêm xa. Hỏi này mắt cái này ra trên trên. hello. Đây noodle súp. Hello, bít phở bánh mì đây kia. Hello xem. Hello. Thái Lan. Phở. Rai, noodle súp. Bánh mì barbecue. Kẹp Việt Nam. Bún mắm. Quanh nè. Uh-huh. Ok, quanh hai chu. Sơ. Order. One. Làm tô bún mắm em. Đi chở cơm chưa các em?
Di sini. Ở đây dốc đất trung tâm mà có người đảo cho ai chân. Gia đình ơi uống với em chị cũng vào cái ấm nè. Em chỉ cần cái chat để tự. Chili. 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 Ly sinh tố chưa có đó nha thấy. Xoài với lờ bơ chung. Một ly. Ok. Ok. Ok.